based on 4 pillars. The first one is good governance, and the virtue or the idea behind good governance is loving kindness. What means loving kindness? Loving kindness means wanting the happiness of everyone. Thế thì ở Bhutan, lúc mà ở Bhutan, chúng tôi có cùng với nhau kiến tạo ra một cái thể chế, một cái cấu trúc xã hội bên ngoài mà nó hỗ trợ cho những cái điều kiện của an lạc này. Thì nó còn có 4 cái cột trụ. Cột trụ thứ nhất đó là cái việc quản trị tốt, và quản trị tốt nó dựa trên cái lòng tâm từ, hay còn gọi đó là cái lòng thương vạn vật, lòng thương tất cả mọi người, mong muốn cho tất cả mọi người đều được sống tốt đẹp. So what is the highest mission of any leader is to serve the common good. Vậy thì sứ mệnh tối thượng của bất kỳ một người lãnh đạo đó là gì? Đó là phụng sự cho đại nghĩa, phụng sự cho một cái sự tốt đẹp to lớn hơn bản thân mình. And the second pillar is preserving our ecosystem so that development can continue, and that's by raising our compassion, meaning our effort to alleviate suffering for people and for all life forms. Và cái cột trụ thứ hai đó là cái việc mình bảo tồn thiên nhiên, bởi vì để có một tương lai chúng ta cần phải bảo vệ và bảo tồn thiên nhiên này. Và cái phẩm hạnh, cái phẩm chất đằng sau cái sự bảo tồn thiên nhiên đó là cái lòng trắc ẩn của mình, hay còn gọi là tâm bi, tức là mình cảm nhận được những cái nỗi đau của những cái sinh thể khác, của những cái con người khác, và mình muốn hành động để mà giúp cho họ bớt đau khổ. And the third pillar is about culture, because culture is the soul of a society. So in Vietnam, we are very lucky because it's a very rich and ancient culture. And I think it's so important to preserve and to continue to develop this culture through arts, through science, through research, so that the soul of the country can be preserved, not just the material development, but also the inner development of the society. Và cột trụ thứ ba đó là văn hóa, bởi vì văn hóa là linh hồn và tâm hồn của một quốc gia. Và tôi thấy rằng chúng ta ở Việt Nam rất là may mắn, bởi vì chúng ta có một cái bề dày về văn hóa, và chúng ta phải tiếp tục dung dưỡng, nuôi dưỡng và phát triển cái nền văn hóa này. Bởi vì bên cạnh cái sự phát triển về đời sống vật chất bên ngoài, chúng ta phải tiếp tục nuôi dưỡng cái mặt ngầm văn hóa bên trong, bởi vì nó là cái sức sống của một cái quốc gia. And finally, the fourth pillar is about socio-economic development, because of course economic development is very important, and we've seen it in Vietnam. It's been almost like an economic miracle after the war, how the country has been able to grow and develop, and all of you are testimony of this extraordinary development. But we should never forget that development should be both sustainable, so that it can also serve the good of future generation, and also equitable, which means inclusive, not let anyone out of the development. Và cái cột trụ cuối cùng đó là sự phát triển về mặt kinh tế. Nếu mà chúng ta nhìn vào Việt Nam, chúng ta sẽ thấy rằng Việt Nam giống như một cái phép màu trong cái sự trỗi dậy về kinh tế. Và các anh chị doanh nghiệp ở đây, cái sự phát triển thành tựu của mình đó là một cái bằng chứng, một cái minh chứng cho cái sự phát triển kinh tế của Việt Nam. Thế nhưng mà sự phát triển về mặt kinh tế này, thứ nhất nó phải bền vững, bởi vì nó phải hướng tới cái thế hệ tương lai, nhưng đồng thời nó phải công bằng, nó phải bao trùm và bao dung, tức là không để ai bị rơi lại phía sau. And the Kingdom of Bhutan presented the idea of gross national happiness to the United Nations in 2011, and it was very well received, but what the member states told us was, okay, you say that GNH is more important, or gross national happiness is more important than GDP, gross domestic product, but GDP is a statistic measurement tool. You cannot replace a statistic measurement tool with an ideal. You have to replace it by a better measurement tool. And that's how the Gross National Happiness Index was developed. That is a tool to measure the development of a country, of a business, for an organization, of a city, in a way that is holistic and inclusive. Và cái khái niệm về tổng hạnh phúc quốc dân đã được trình bày bởi Bhutan trước Liên Hiệp Quốc vào năm 2011 và được hưởng ứng rất là nhiệt liệt.
Thế nhưng mà các cái quốc gia thành viên lúc đó mới nói rằng là GDP là một cái thước đo về mặt thống kê, về mặt số liệu rất là rõ ràng. Chúng ta không thể nào thay thế một cái đánh giá có tính thống kê số liệu rõ ràng với một cái lý tưởng chung chung. Vậy thì làm sao để mà mình có thể đo lường được? Thế thì lúc đó cái bộ tiêu chí đánh giá về GNS nó mới ra đời. Tức là bộ tiêu chí đánh giá về cái mức độ hạnh phúc và an lạc của một tổ chức, của một doanh nghiệp, của một thành phố, của một quốc gia. Just let me know how long I still have. These 9 domains of cross-national happiness is also the tool that we use, for instance, to measure the development of a company. And I will say a few words about that when we will speak about companies that are actually doing a cross-national happiness project. And I think that we will hear from Igis how they used it practically. Và cái bộ tiêu chí đánh giá này nó không chỉ ứng dụng trong tổng hạnh phúc quốc gia là ở cấp độ một đất nước, mà nó còn có thể sử dụng để đánh giá cái sức khỏe và cái môi trường của một doanh nghiệp. Thì tôi sẽ chia sẻ một số cái ví dụ về các cái doanh nghiệp mà họ đang có những cái dự án chuyển hóa bên trong họ để mà ứng dụng cái công cụ đánh giá này, và sau đó chúng ta sẽ nghe nhiều hơn từ phía Vitis. So the question is, how does cross-national happiness apply in business? And I've just put the cover of one of my books because I described that in this book. And this is examples of companies that have been doing it. So one of the first company was GNB in Thailand, which is a very large energy company, but they do also a lot of industrial production. For instance, if you have been to Bangkok, you probably took the Sky Train from the airport to the city, so that's made by GNB. Thì câu hỏi của chúng ta là vậy thì chúng ta ứng dụng GNS vào doanh nghiệp như thế nào? Thì tôi sẽ chia sẻ một số cái đơn vị mà họ đã ứng dụng. Thì đầu tiên đó là công ty tập đoàn GNB ở Thái Lan. Đây là một tập đoàn họ làm trong lĩnh vực là sản xuất cái năng lượng, đồng thời cũng làm các cái sản xuất về mặt công nghiệp. Các anh chị mà đến Bangkok thì mình sẽ đi cái tàu trên không từ phía sân bay về trung tâm thành phố. Thì chính cái tàu trên không đó là được vận hành, được xây dựng và vận hành bởi GNB. And this is just a list of examples of companies that have implemented cross-national happiness at various levels. Và đây là một danh sách các đơn vị, các tổ chức doanh nghiệp mà đã ứng dụng GNS nhưng ở những các cấp độ, mức độ khác nhau. I would like to speak a little bit about GNB because GNB was the first company to do a full GNH program, and the first thing they did was to redefine their vision, mission, and values in the light of cross-national happiness. And the updated vision of the company was doing business with compassion for the development of civilization in harmony with nature. And in this vision statement, you can see the 3 components of true happiness. Compassion is the inner dimension. In service of society, that's connecting with others. In harmony with nature, connecting with the environment. So they have managed to bring the 3 components of true happiness in their vision statement. In their vision. Thì tôi muốn nói cụ thể hơn một chút về GNB. Tập đoàn này là một trong những đơn vị đầu tiên ứng dụng GNS vào trong cái mô hình của họ. Và việc đầu tiên họ làm đó là họ tái định hình lại cái tầm nhìn của mình. Thì khi mà họ định hình lại cái tầm nhìn á, thì đây là cái thông điệp mới, đó là kinh doanh với lòng trắc ẩn vì sự phát triển của nền văn minh trong sự hòa hợp với thiên nhiên. Thì trong cái tầm nhìn mới này mình sẽ thấy có 3 cái kết nối của hạnh phúc được bao hàm ở trong đấy, được bao trùm ở trong đấy. Thứ nhất là lòng trắc ẩn, tức là cái khía cạnh kết nối lại với chính mình. Phát triển vì sự phát triển của nền văn minh, tức là hướng ra xã hội, kết nối với xã hội, và trong sự hòa hợp với thiên nhiên, tức là phụng sự thiên nhiên, hòa hợp với thiên nhiên. Thì cả 3 cái thành tố của hạnh phúc đích thực đều đưa vào trong cái tầm nhìn mới. And it is not just lip service. They have really been doing it. And now, for instance, they are the largest sustainable energy provider in Southeast Asia. Và đây không phải là nói cho vui hay là nói đầu môi chót lưỡi, mà thực sự là bây giờ họ đã trở thành cái tập đoàn dẫn đầu trong việc sản xuất ra những cái năng lượng tái tạo ở
So we started with the leadership training. This is like the top leadership of the company, so that we were sure that the top leadership was actually embodying the values that we wanted to promote in the company. Thì chúng tôi bắt đầu bằng việc đó là tập huấn và đào tạo cho nhà lãnh đạo cấp cao. Chúng tôi muốn đảm bảo rằng là nhà lãnh đạo cấp cao không chỉ là biết về những cái khái niệm này mà họ phải thân giáo, tức là họ biểu hiện những cái giá trị này qua cách họ sống, qua cái con người của họ. These are a few pictures from the training, like mindfulness, deep listening, sharing from the heart, developing compassion. So these were like some of the exercises we did with the top leadership. Vậy nên mình sẽ thấy rằng là các lãnh đạo cấp cao đang thực hành những cái bài tập, ví dụ như là thực hành chú tâm, thực hành lắng nghe sâu, thực hành chia sẻ từ trái tim, thực hành củng cố cái lòng trắc ẩn và tình thương